Triệu Lệ Dĩnh đã khóc khi gặp Phùng Thiệu Phong và con trai tại đêm hội gala. Đêm hội gala năm nay là một trong những sự kiện được mong đợi nhất làng giải trí Hoa ngữ. Đèn sáng rực rỡ, sân khấu lộng lẫy và dàn khách mời toàn những tên tuổi đình đám. Nhưng giữa vô vàn gương mặt nổi tiếng ấy, giây phút đáng nhớ nhất, gây xôn xao nhất, lại thuộc về Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên đình đám của màn ảnh nhỏ, khi cô bất ngờ bật khóc lúc gặp lại Phùng Thiệu Phong và con trai trong cùng một khung cảnh. Người ta nói, có những khoảnh khắc tưởng chừng đơn giản, nhưng lại đủ sức làm dậy sóng cả trái tim. Và hình ảnh đôi mắt ngấn lệ của Triệu Lệ Dĩnh khi nhìn thấy gia đình nhỏ từng tan vỡ của mình, chính là minh chứng sống động cho điều đó. Không khí đêm hội gala, từ sớm, truyền thông đã nhắm ống kính vào mọi động thái của các nghệ sĩ. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện lộng lẫy trong bộ váy dạ hội màu trắng ngọc, phần vai trần thanh thoát, làn da sáng mịn nổi bật dưới ánh đèn sân khấu. Nụ cười của cô rạng rỡ, ánh mắt tự tin, nhưng dường như phía sau lớp trang điểm hoàn hảo ấy, vẫn ẩn giấu một chút xa xăm. Phùng Thiệu Phong, trái lại, chọn bộ vest đen lịch lãm. Anh bước vào với phong thái điềm tĩnh, trầm ổn của một quý ông từng trải. Và điều khiến khán giả bất ngờ nhất chính là sự xuất hiện của con trai họ. Cậu bé này đã lớn hơn, khôn ngoan và tinh nghịch, được đưa đến cùng cha, như một lời khẳng định về sự gắn kết máu thịt không thể chia lìa. Giây phút bất ngờ, khoảnh khắc cả ba chạm mặt nhau không nằm trong lịch trình. Ban đầu, Triệu Lệ Dĩnh bước ra khu vực sảnh chính để giao lưu với truyền thông. Đúng lúc đó, Phùng Thiệu Phong dắt tay con trai đi ngang qua. Cậu bé hồn nhiên gọi, mẹ ơi, tiếng gọi vang lên giữa không gian ồn ào, nhưng lại đủ sức khiến tim Triệu Lệ Dĩnh chấn động. Cô sững người, đôi mắt mở to, rồi trong phút chốc ánh nhìn đã chan chứa tình cảm. Những ký ức về quãng thời gian làm mẹ, về khoảnh khắc chăm sóc con khi còn bé, bỗng ùa về. Nước mắt cứ thế tuôn rơi mà cô không thể kiềm chế. Nước mắt của Triệu Lệ Dĩnh trong ánh sáng lung linh, hàng trăm máy ảnh lia tới, nhưng Triệu Lệ Dĩnh dường như quên đi tất cả. Cô cúi xuống, ôm lấy con trai, vòng tay run rẩy nhưng ấm áp. Giọt nước mắt chảy dài trên gương mặt trang điểm tinh tế, hòa lẫn vào nụ cười dịu dàng. Phùng Thiệu Phong đứng cạnh đó, lặng im nhìn cảnh tượng ấy. Trong đôi mắt anh ánh lên nhiều cảm xúc khó gọi tên, một chút ngỡ ngàng, một chút day dứt, và cả niềm ấm áp. Dù đã không còn là vợ chồng, nhưng khoảnh khắc ấy, họ vẫn cùng chung một tình yêu bất diệt, tình yêu dành cho con. Phản ứng của Phùng Thiệu Phong khi thấy Triệu Lệ Dĩnh xúc động, Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô, như một cử chỉ an ủi. Anh không nói gì nhiều, chỉ lặng lẽ gật đầu, nhưng ánh mắt chứa đựng cả ngàn lời. Sự bình tĩnh của anh càng làm khán giả xúc động hơn, bởi đằng sau sự im lặng đó là bao nhiêu tình cảm và trách nhiệm của một người cha, một người từng là chồng. Khán giả và truyền thông dậy sóng, ngay lập tức, mạng xã hội bùng nổ. Những hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh khóc nức nở trong vòng tay con trai lan truyền với tốc độ chóng mặt. Fan hâm mộ vừa thương cảm, vừa xúc động, có người không ngừng kêu gọi cặp đôi nên cho nhau thêm cơ hội. Báo chí, dĩ nhiên, cũng không bỏ lỡ thời khắc này. Nhiều tờ tạp chí giải trí lớn đã giật tít Triệu Lệ Dĩnh bật khóc tại gala, Phùng Thiệu Phong và con trai trở thành tâm điểm. Một số khác thì phân tích sâu hơn, cho rằng đó là dấu hiệu cho thấy sợi dây tình cảm giữa họ vẫn chưa thực sự đứt đoạn. Ý nghĩa sau giọt nước mắt, nhưng với những ai hiểu Triệu Lệ Dĩnh, giọt nước mắt hôm ấy không chỉ là xúc động khi gặp lại con trai. Nó còn là sự giải tỏa sau bao tháng ngày im lặng, là lời thú nhận rằng trái tim cô vẫn mềm yếu, vẫn đầy thương yêu, và vẫn không thể hoàn toàn rời xa gia đình nhỏ kia. Còn với Phùng Thiệu Phong, có lẽ anh hiểu hơn ai hết, dù thế nào đi nữa, họ sẽ mãi là cha mẹ của cậu bé ấy, và đó chính là sợi dây thiêng liêng nhất gắn kết hai con người. Một cái ôm, nhiều suy nghĩ, cuối cùng, trong sự cổ vũ của khán giả xung quanh, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã cùng nhau cúi xuống, ôm con trai vào lòng. Cái ôm ấy không chỉ làm thổn thức trái tim hàng triệu người hâm mộ, mà còn trở thành một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất của đêm hội gala. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, liệu họ có quay lại với nhau hay không, liệu có một cái kết hạnh phúc hơn đang chờ phía trước. Nhưng ngay lúc đó, hình ảnh một người mẹ khóc vì tình yêu dành cho con, và một người cha lặng im đồng hành bên cạnh, đã đủ để khiến tất cả khán giả tin rằng, tình thân và tình cảm gia đình vẫn là điều bất diệt, vượt lên trên mọi đổ vỡ. Đêm hội gala lấp lánh ánh đèn,
Nhưng chính những giọt nước mắt chân thật của Triệu Lệ Dĩnh mới là điểm sáng rực rỡ nhất. Nó gợi nhắc cho tất cả rằng, đằng sau hào quang sân khấu, sau những ồn ào thị phi, nghệ sĩ cũng chỉ là con người cũng biết yêu, biết khóc, và biết trân trọng gia đình như bất kỳ ai. Câu chuyện ấy không chỉ khép lại một buổi gala, mà còn mở ra hàng loạt suy ngẫm, phải chăng, tình yêu không bao giờ biến mất, mà chỉ chờ một dịp nào đó, sẽ trở về trong hình thức khác ấm áp, dịu dàng, và lặng lẽ hơn. Khoảnh khắc ngắn ngủi ấy dường như khiến thời gian ngừng lại. Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ đã mạnh mẽ bước qua bao sóng gió của đời tư và sự nghiệp, cuối cùng vẫn không thể kìm được những giọt nước mắt. Bao nhiêu kỷ niệm ùa về, từ những ngày tháng ngọt ngào khi còn bên nhau cho đến quãng thời gian chia xa, tất cả chồng chất trong ánh nhìn của cô dành cho Phùng Thiệu Phong và đứa con trai bé bỏng. Đứa trẻ, ngây thơ và hồn nhiên, chẳng thể hiểu hết những phức tạp của thế giới người lớn. Cậu bé chỉ biết mỉm cười và gọi khẽ, mẹ, tiếng gọi ấy như mũi tên xuyên thẳng vào trái tim của Triệu Lệ Dĩnh. Cô vội vàng bước lại gần, giang tay ôm trọn đứa con vào lòng, để mặc những ánh đèn flash chớp nháy không ngừng từ khắp khán phòng. Đó là cái ôm của một người mẹ đã phải chịu đựng bao nỗi niềm riêng, của một trái tim khát khao sự đoàn tụ giản đơn. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, trông thấy cảnh tượng ấy, trong mắt anh cũng ánh lên nỗi xúc động. Dù hai người đã chia tay, dù đã đi trên hai con đường khác biệt, nhưng hình ảnh gia đình nhỏ này vẫn còn nguyên giá trị. Anh khẽ đặt tay lên vai Triệu Lệ Dĩnh, một cử chỉ nhỏ nhưng chứa đựng cả sự ấm áp và niềm sẻ chia. Không cần lời nói, chỉ cần ánh mắt và sự hiện diện, người ta cũng có thể cảm nhận được mối dây ràng buộc khó lòng cắt đứt giữa họ. Khán giả trong hội trường dường như lặng đi, những tràng pháo tay bỗng vang lên, không chỉ vì sự xuất hiện của hai ngôi sao nổi tiếng, mà còn bởi cảm xúc chân thực mà họ vừa chứng kiến. Giây phút ấy, tất cả đều hiểu rằng phía sau ánh hào quang, phía sau danh tiếng và những câu chuyện thị phi, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn chỉ là những con người với trái tim đầy yêu thương dành cho con. Sau khi đêm hội tiếp tục diễn ra, hình ảnh cả ba cùng nhau ngồi một góc, trò chuyện nhỏ nhẹ, đã trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội. Nhiều người hâm mộ không giấu nổi sự xúc động, để lại vô số bình luận. Dù thế nào, họ vẫn là một gia đình, hy vọng bé trai sẽ luôn có cả cha lẫn mẹ bên cạnh, hay có lẽ tình cảm chưa bao giờ biến mất, chỉ là họ chọn cách khác để yêu thương nhau. Đêm gala ấy, ngoài những màn biểu diễn hoành tráng và sự lộng lẫy của dàn sao, thì hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh bật khóc trong vòng tay con và sự hiện diện trầm lặng của Phùng Thiệu Phong mới là điều khiến mọi người nhớ mãi. Nó không chỉ khắc họa tình mẫu tử thiêng liêng, mà còn cho thấy rằng có những sợi dây gắn kết không bao giờ phai nhạt, bất kể thời gian hay khoảng cách. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ cô đã từng cố gắng mạnh mẽ, từng nỗ lực để tách mình khỏi quá khứ. Nhưng vào giây phút ấy, khi đứng trước con trai và Phùng Thiệu Phong, mọi lớp vỏ bọc đều vỡ tan, để lộ một trái tim mềm yếu nhưng đầy tình yêu. Và chính khoảnh khắc đó, cả thế giới mới nhận ra rằng, có những giọt nước mắt không phải của sự yếu đuối, mà là minh chứng cho một tình cảm sâu nặng chưa bao giờ biến mất.